Xin chào các bạn. Ở video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từ vựng tiếng Trung về chủ đề dầu mỏ, dầu khí phần thứ 2 bạn nhé. Mình có thiết kế là đây là tiếng Trung giản thể này, đây là tiếng Trung phồn thể, đây là phần phiên âm chuẩn, còn đây là phần âm bồi giống tiếng Việt giúp cho bạn đọc tốt hơn nhé. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đọc bài nào. Ống dẫn, thao quản, thao quản, lắp đặt đường ống, phu sửa quản xiên, phu sửa quản xiên, thu gom vận chuyển khí, chí su chi, chí su chi, thu gom vận chuyển dầu, chí su dầu, chí su dầu, trạm tăng áp lực, tăng gia tràn, tăng gia tràn, trạm liên hợp, liên hợp trạm, liên hợp trạm, năng lực lọc dầu, liên dầu năng lý, liên dầu năng lý, thiết bị lọc dầu, liên dầu sơ bệ, liên dầu sơ bệ, khí oxy dự trữ trong dầu, dầu nể ủy gia dạng, dầu nể ủy gia dạng, bể cách ly dầu, cửa dầu trữ, cửa dầu trữ, tháp trưng cất, trưng pha thọ, trưng pha thọ, tháp chất lọc, thí thủy thọ, thí thủy thọ, tháp làm lỏng, liễu hoa thọ, liễu hoa thọ, tháp làm sạch,净化thọ,净化thọ, tháp phản ứng, phản ứng thọ, phản ứng thọ, lò oxy hóa, giảng hoa lũ, giảng hoa lũ, lò chiết xuất, liệt hoa lũ, liệt hoa lũ, máy làm bão hòa, bảo hứa chỉ, bảo hứa chỉ, máy làm lạnh, lần nính chỉ, lần nính chỉ, chiết xuất, liệt hỏa, liệt hỏa, chiết xuất nóng, rửa liệt hỏa, rửa liệt hỏa, chiết xuất nhiệt độ cao, cao温liệt hỏa, cao温liệt hỏa, chiết xuất phân liễu, phân liễu, thùng trưng cất, trưng liễu phủ, trưng liễu phủ, thiết bị trưng cất, trưng liễu sửa bể, trưng liễu sửa bể, thùng trưng cất kiểu ống, quản sự trưng liễu phủ, quản sự trưng liễu phủ, tháp chiết xuất chân không, chân không phân liễu thọ, chân không phân liễu thọ, tăng thêm hydro, gia chiêng, gia chiêng, tách hydro, thua chiêng, thua chiêng, tách lưu huỳnh, thua liễu, thua liễu, tách sáp, thua lạ, thua lạ, hút tách sáp, xì sâu thua lạ, xì sâu thua lạ, tách nước, thua xuệ, thua xuệ, tách nước khỏi dầu thô, yuán dầu thua xuệ, yuán dầu thua xuệ, Tách hắc yến, thua lì chiêng, tách khí, thua chỉ, tác dụng tách nhũ, thua rủ, chua dụng, tác dụng kết tủa, rủ hỏa, chua dụng, tác dụng xúc tác, truy hỏa, chua dụng, làm sạch,净化, oxy hóa,氧化, điểm ngưng, nính điện, hỗn hợp, truy hợp, tổng hợp, hứa thành, chỉnh lại mảnh bạch kim, búa trúng trọng, phân giải hydrocarbon, chiên tơ phân chia, carbon hóa ở nhiệt độ thấp, ti quân than hỏa, lấy ra hydrocarbon thơm, phong xiong chiên châu thị, dầu mỏ,石油, dầu thô,原油, xăng,汽油, xăng nhân tạo,人造汽油, xăng chống nổ,抗爆汽油, xăng máy bay, hàng không汽油, xăng pha thêm oxy, gia氧汽油, dầu ma rút, dầu diesel,柴油, dầu ma rút nặng, trung dầu, dầu hỏa, mấy dầu, dầu máy, chi dầu, dầu hòa tan, rúng chìa dầu, dầu bốc hơi, khuy phả dầu, hắc yến, mấy treo dầu, than cốc chứa dầu,石油胶, dầu bôi trơn,润滑油, dầu nhiên liệu,燃料油, dầu phanh,制动汽油, dầu base, paraffin,石蜡基石油, dầu mỏ asphalt base, 沥青基石油, sáp, lạ, paraffin, 石蜡, benzen, bẩn, ethylamine, 1 etan 乙烷 acetylene 乙炔 ethylene 乙烯 styrene 苯乙烯 ethylene oxide 乙烯化氧 rượu cồn 醇 rượu etila 乙醇 ethylene glycol 乙二醇 aldehyde 醛 acetaldehyde etanala 乙醛 formaldehyde 甲醛 toluen 甲苯 metan 甲烷 acetone 丙酮 propylene 丙烯 acrylonitrile 丙烯烃 butylene 丁烯 butadiene C4H6 丁二烯dầu mỡ 矿脂 hắc ín nhựa đường 沥青 than đen 炭黑 Vaseline sáp 凡士林 khí chiết xuất 液化气 Thưa các bạn, vừa rồi là hơn 90 từ vựng tiếng Trung về chủ đề dầu mỏ, dầu khí phần thứ 2 bạn nhé. Thì trong quá trình mình đọc một số cái từ nó hơi khó, thì nếu mà đọc sai thì các bạn cũng bỏ qua thông cảm nhé. Nó hơi khó. Thì xin chúc các bạn học tốt mỗi ngày. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt.